Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 32, sau khi Vương Lâm gặp được hư ảnh cổ thần, anh ấy đã nhanh chóng đi vào vòng xoáy và vượt qua cửa ải thứ 2. Thế nhưng, vừa đi tới cửa ải thứ 3, cực cảnh thân thức của Vương Lâm lại bất chợt bạo phát, khiến thân hồn của mình ly thể. Đến khi tỉnh táo lại, Vương Lâm phát hiện ở bên trong tịch diệt giới có rất nhiều du hồn lang thang, thế nhưng lại không có thôn hồn xuất hiện. Tới đây, Vương Lâm mới hiểu vì sao Bắc Cực Ma Quân lại coi trọng mình đến thế. Điều này cũng bởi thân hồn của mình chính là thôn hồn. Vương Lâm tự tin trong cửa ải thứ 3 này không ai có thể ngăn cản được mình. Nơi này mình chính là bá chủ. Đảo mắt nhìn quanh, Vương Lâm thấy đám du hồn kia đang lao về phía mình. Ngay lập tức, bàn tay khẽ động, một luồng ánh sáng vàng liền bạo phát. Đến khi nó phát nổ, toàn bộ du hồn lao tới người Vương Lâm đều chậm lại. Bọn nó phát hiện Vương Lâm chính là thôn hồn cao hơn mình một bậc. Thậm chí, có một vài con du hồn còn bị Vương Lâm thôn phệ. Bởi vậy, bọn chúng khiếp hãi đều bỏ chạy mất mật. Đến đây, Vương Lâm liền sai đám du hồn này đi khắp mọi nơi để tìm vị trí của đám lão quái tu vi hóa thần kỳ kia. Không lâu sau, bọn nó đã trở về, đồng thời cũng cho Vương Lâm biết được vị trí của Bát Cực Ma Quân và Lục Dục Ma Quân. Chính vì thế, Vương Lâm liền có hành động, gom đất đá ở nơi này lại, Vương Lâm liền giấu thể xác của mình ở bên trong đó. Còn thần thức, Vương Lâm liền để nó ly thể đi ra bên ngoài. Rất nhanh, hình dáng của thôn hồn vàng rực của Vương Lâm xuất hiện. Sau đó mau chóng di chuyển, Vương Lâm rất nhanh đã tìm thấy Bát Cực Ma Quân trốn trong một góc nào đó và đang ngồi yên lặng tu luyện. Thấy vậy, Vương Lâm lạnh lùng. Ngay lập tức, anh ấy liền sai đám du hồn tập hợp, sau đó bao vây lấy màn chắn bên ngoài lão gia hỏa kia và tấn công lão. Chứng kiến du hồn đang không ngừng lao tới, Bát Cực Ma Quân sợ hãi, lão ta nhanh chóng lấy ra pháp bảo để chống đỡ. Thế nhưng, số lượng du hồn là rất nhiều, tầng tầng lớp lớp lao tới. Chỉ trong thoáng chốc, tấm màn phòng ngự kia đã nứt toác. Lúc này, nét mặt lão gia hỏa kia đã dần trở nên khó coi. Và rốt cuộc sau một hồi lâu, toàn bộ pháp bảo của lão ta đã vỡ nát. Không những thế, lão còn bị Vương Lâm dọa nạt và phải đưa ra toàn bộ bảo vật truyền thừa khi trước lấy được cho anh ấy. Tuy vậy, Vương Lâm vẫn cho du hồn tấn công lão. Khi màn chắn không còn, du hồn liền ào về phía lão gia hỏa kia và cắn nuốt hắn đem tên kia lấy mạng. Đồng thời, túi trữ vật cũng bị Vương Lâm đoạt mất. Sau đó, anh ấy lại bất chợt cảm nhận được nguy hiểm đang ập tới. Bởi vậy, Vương Lâm liền trở về. Quả nhiên không lâu sau, từ trong khe hở không gian kia lại bất chợt có một bàn tay xuất hiện, thân ảnh Mệnh Đa Tử dần lộ ra. Thế nhưng, Mệnh Đa Tử giờ đây đã ở trong bộ dạng của yêu thần, trên người tràn đầy gai nhọn, thanh âm thều thào vang lên nói: "Chủ nhân đã căn dặn không cho phép bất cứ kẻ nào tiến vào cửa thứ tư, tất cả mọi người ở đây đều phải để lại mạng ở đây." Dứt lời, lão ta liền thu thể xác của Bát Cực Ma Quân lại. Sau đó đột nhiên, hắn ta phát hiện ra hơi thở có chút khó chịu của Vương Lâm. Ngay lập tức, hắn ta liền hướng về phía Vương Lâm đuổi tới, phát hiện ra Mệnh Đà Tử trong bộ dạng yêu thần kia, cả Vương Lâm và Ma Đầu đều giật mình. Ngay lập tức, Ma Đầu gào lớn nói: "Chủ nhân, chúng ta phải làm thế nào bây giờ?" Nghe vậy, Vương Lâm không chậm trễ mà liền bỏ chạy. Rất nhanh, một màn đuổi bắt giữa Vương Lâm và lão yêu quái kia liền diễn ra. Phía sau Vương Lâm, cánh tay của lão ta liên tục đánh về phía trước, khiến Vương Lâm phải tránh né. Dùng thân thức dò xét, Vương Lâm phát hiện Lục Dục Ma Quân cũng đang ở gần đó. Ngay lập tức, anh ấy thân hình liền đảo qua chỗ tên kia. Cũng bởi vậy, Lục Dục Ma Quân bất ngờ và không kịp chạy thoát. Sau đó, hắn ta bị lão gia hỏa Mệnh Đa Tử trói lại. Rất nhanh, cánh tay đầy gai nhọn kia đã hướng về Lục Dục Ma Quân chụp lấy. Thế nhưng cũng đúng vào lúc đấy, từ trên trời cao, một đạo ánh sáng đỏ rực đã phóng xuống cản lại Mệnh Đa Tử. Thanh âm vang lên nói: "Không ai có thể làm hại đệ tử của ta." Dứt lời, thân ảnh của Thiên Ma Tán Nhân xuất hiện, giải thoát cho Lục Dục Ma Quân. Thấy sư phụ còn sống, tên kia kinh hãi, còn Thiên Ma Tán Nhân nhìn học trò, lão ta liền trợ giúp tên kia chạy thoát. Bởi thế không lâu sau, Lục Dục Ma Quân đã thoát nạn và nhanh chóng tìm đường đến khe cửa thoát khỏi cửa ải thứ 3. Còn Vương Lâm, anh ấy vẫn ra sức chạy trốn. Vừa chạy, anh ấy cũng phải dùng ra khí tức của thôn hồn để xua đuổi du hồn vây quanh mình. Thế nhưng vào lúc đó, ở trong không gian hư ảo kia lại bất chợt một tiếng cười lớn. Sau đó, từ sâu trong huyết hải của cổ thần, một đạo thân ảnh màu đỏ rực bị phong ấn hàng ngàn năm qua thức tỉnh, phát hiện ra thôn hồn, thanh âm hắn ta vang lên nói: "Đám con rối yêu thần, mang thôn hồn đến đây cho ta." Theo thanh âm chấm dứt, một trang cảnh ma mị hiện ra, những sợi xích quanh cơ thể hắn vỡ nát. Cứ thế, đạo thân ảnh ma mị kia hiện lên với ánh mắt thập phần quỷ dị. Đến đây thì hết tập 33 tinh nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại.